Tuyệt Vô Thần tiến chiếm Trung Nguyên, đáng tiếc kế hoạch này bị Vô Danh và Phong Vân vạch mặt, tuy nhiên Long Vương, Phụng Vũ và Hoàng đế đã rơi vào tay y. Không muốn thấy Thần Châu mất chủ, Vô Danh và Bộ Kinh Vân đã theo tới Đông Doanh cứu người. Vì vậy Vô Danh và Bộ Kinh Vân phải theo sự dẫn đường của Phá Quân khi ở Đông Doanh. Trong khoảng thời gian này Thiên Hoàng nhúng tay can dự, Vô Thần Tuyệt Cung bị nhấn chìm trong biển lửa. Sát trước cuối cùng của Tuyệt Vô Thần là lợi dụng quyền đạo thần đối chọi với người của Vô Danh, kết quả là quyền đạo thần cũng đã thảm bại. Nhưng Tuyệt Vô Thần cũng khó thu được lợi của kẻ làm ngư ông, ngược lại còn chết thảm dưới tay con ruột của mình là Tuyệt Tâm. Tất cả đều là sự sắp bày của Thiên Hoàng, ông ta trước tiên trợ giúp Vô Danh tiêu diệt Tuyệt Vô Thần, tiếp theo thừa cơ diệt trừ họa căn Trung Nguyên. Hiện giờ Long Vương đang trọng thương, Nhiếp Phong hôn mê, Bộ Kinh Vân lo tập trung điều khí, chỉ còn Phụng Vũ và Hoàng đế thực lực là còn tương đối sung mãn. Ta chẳng dễ gục ngã đâu, muốn giết Hoàng đế trừ phi giết ta trước, bệ hạ mau chạy đi. Nhưng đám người của Thiên Hoàng đâu dễ cho họ thoát được. Phụng Vũ biết đối thủ mạnh hơn nên ra tay trước chiếm ưu thế. Còn đàn bà này để ta trừng trị. Cự Nhị Lang vừa xuất đao đã phong tỏa được thế công của Phụng Vũ. Tên này trông bề xề như vậy mà sử đao vô cùng lợi hại. Nàng hãy để ta chém rách hết xiêm y đi nào. Y vừa tấn công vừa buông lời bỡn cợt. Phía bên này Hoan Thánh Nhất Tâm đã lao vào Long Vương. Long Vương giật mình tức thì tung quyền ra, nhưng Hoan Thánh Nhất Tâm đã lách người tránh được, rồi đánh trả một chiêu khiến Long Vương bị ăn đòn. Tuyệt Tâm bên này lại chẳng hề ra tay, nhưng anh ta vô cùng sáng suốt, sớm đã chặn đường lui của Hoàng đế. Được bấy nhiêu mạng người hy sinh cho mạng của Hoàng đế, ngươi xem ra không tệ, đáng tiếc hôm nay ngươi chẳng còn đường tháo chạy. Quyền khuynh thiên hạ, Hoàng đế lập tức tung quyền mở đường. Một chiêu thật đáng sợ, nhưng cha mình cho Tuyệt Địa Thiên Hành bế quan hơn 10 năm để diệt hoàng quyền thì quả là có hơi thổi phồng vấn đề. Ta sẽ cho ngươi thấy ta chẳng mất nhiều thời gian cũng phá được hoàng quyền của ngươi. Tuyệt Tâm vì mưu đồ đại sự nên trước giờ phải nhiều lần che giấu thực lực, lúc này gặp được rồng Trung Nguyên đúng là lúc để anh ta trút hết sự dồn nén trong lòng. Tuyệt Tâm chẳng hề né tránh, nội lực vận gấp, hai chân lún sâu xuống đất rõ ràng chuẩn bị xuất một chiêu cực mạnh. Chiêu xuất ra là Tả Thiên La Hữu Địa Võng, trưởng kình 10 thành công lực thế tuôn ra như rời non lấp bể. Tuyệt Tâm không chỉ chứng tỏ thực lực của mình cao hơn Tuyệt Địa Thiên Hành mà còn muốn cho đám ảo nhân biết anh ta có thực lực để đầu quân cho Thiên Hoàng. Quyền trưởng va vào nhau, quyền kình của Hoàng quyền đã bị trưởng kình của đối thủ đánh cho tan tác, cao thấp đã rõ. Nắm quyền của Hoàng đế còn bị trưởng kình của Tuyệt Tâm xé nát da thịt. Thừa thế truy kích, Tuyệt Tâm lại tiếp tục ra một chiêu hiểm trong Tả Thiên La chụp xuống đầu Hoàng đế, quyết bằng một chưởng lấy mạng đối thủ. Thiên giáng tu la trong Tả Thiên La. Đang lúc mạng Hoàng đế ở thế ngàn cân treo sợi tóc, bỗng có người đưa chưởng ra đoạt mệnh của Tuyệt Tâm. Người này chưởng lực vô cùng lợi hại, vừa đánh lui Tuyệt Tâm đã vội lao qua chỗ Long Vương thân đang lâm vào hiểm cảnh. Tốc độ nhanh cực kỳ không nhìn ra được diện mạo. Nhưng người có được nội lực thâm hậu như thế chỉ có thể là Cự Nhị Lang ở đằng xa cũng phát ra một tiếng la sợ hãi. Kẻ nào? Không có câu trả lời, chỉ có một nắm quyền hồi đáp lại. Người này phá giải được tuyệt chiêu của Tuyệt Tâm, Hoàn Thánh và Cự Nhị Lang, thân thủ quả thật kinh người. Chân nhân của cao thủ thật khó nhận ra, Hoàn Thánh và Tuyệt Tâm không dám manh động. Sư huynh cứu đệ. Cự Nhị Lang trước giờ kiêu căng nhưng gặp phải người này buộc phải mở miệng cầu cứu. Nhưng chẳng ai cứu được hắn ta, một đám khí đen đã bao trùm lấy hắn, một người mà đám Tuyệt Tâm càng không muốn liều mạng tới gần. Cự Nhị Lang chỉ còn cách cầm đao lên chém. Chết chẳng có gì đáng tiếc. Người tới công lực lại tăng lên một cấp, quyền kình đánh thủng ngực văng tim của Cự Nhị Lang ra ngoài. Cự Nhị Lang vốn được liệt vào hàng thập đại cao thủ của Đông Doanh, Tuyệt Vô Thần cũng phải mất 3 chiêu mới có thể đánh bại được y, người này chỉ dùng một chiêu đã giết chết y, rốt cuộc người này là ai mà đáng sợ như vậy. Thật bất ngờ người này lại chính là Bộ Kinh Vân. Bộ Kinh Vân vốn đã thương tích đầy người, chiến đấu đến kiệt sức như vậy mà lúc này còn có thể nhanh như chớp cứu được Hoàng đế, trợ giúp Long Vương và giết chết Cự Nhị Lang. Điều này khiến ai nấy đều rất kinh ngạc. Thì ra Bộ Kinh Vân từ khi xuất độc trong cơ thể, đã từng hấp nạp nhiều loại công lực khác nhau như chân khí hoắc gia, mà chính thuần, bi thống mạc danh kích động cuồng nhiệt, bài vân trưởng kinh phiêu bồng vô định khiến công lực bạo tăng. Trước khi Trung Nguyên lâm nguy, Vô Danh cũng từng bàn sâu về chuyện này. Kinh Vân, giờ đây tuy cậu đã giải trừ được tạp niệm trong lòng nhưng nội lực và chiêu thức chưa được cải tiến. Muốn cải tiến dùng hòa thì bắt đầu từ chỗ công phu nội gia. Cậu phải bỏ những loại yếu hơn như chân khí hoắc gia. Không, chân khí hoắc gia là kỷ niệm của kế phụ tôi. Thế chỉ còn nhờ cơ duyên trùng hợp giúp cậu đạt tới cảnh giới thất khí nội nhất. Nào ngờ trong trận đấu với Quyền Đạo Thần, lúc lâm nguy Vô Danh đã bất chấp đem tất cả công lực của Vạn Kiếm Quy Tông truyền cho hai người Phong Vân.
Bộ Kinh Vân cũng hiểu rằng được Vô Danh truyền công thì trận này buộc phải thắng. Bởi vậy sau khi được truyền công đã cố gắng dùng nội lực mạnh mẽ của Vô Danh hóa nhập 4 luồng chân khí kia, không ngờ đã đạt tới cảnh giới thất khí hộ nhất. Lúc này Tuyệt Tâm nhanh như cắt bắt lấy Nhiếp Phong làm con tin. Tuyệt Tâm, thả Nhiếp Phong ra. Chỉ cần ngươi giao Hoàng đế trung thổ ra. Bộ Kinh Vân, nên nghĩ cho bá tánh. Đại sự làm trọng, đừng xử sự bằng cảm tính. Câu nói của Hoàng đế làm Kinh Vân bực dọc vung tay tát Hoàng đế. Câm miệng. Bộ Kinh Vân dám tát cả Hoàng đế. Ngươi dám tát chấm à? Những kẻ bất chấp sống chết của người khác đều bị đánh. Tôi cũng không vì ông mà hy sinh Nhiếp Phong. Nhiếp Phong xem ra không đáng mất mạng. Đừng vọng tưởng Tuyệt Tâm, nếu Phong sư đệ là Nhiếp Phong ngày trước đệ ấy sẽ không muốn ta vì cứu đệ ấy mà hy sinh hoàng thượng đâu. Bỗng nhiên mặt đất lại phát sinh một cơn chấn động nữa. Đất đá bắt đầu nứt lở. Nếu ta không hoàn thành nhiệm vụ Thiên Hoàng sẽ cho hòn đảo này sụp đổ. Đang lúc Tuyệt Tâm suy nghĩ, Bộ Kinh Vân đã lao như bay tới. Tẩu là thượng sách, tính toán xong Tuyệt Tâm liền quay người cắp Nhiếp Phong bỏ chạy. Tuyết Ẩm và Tuyệt Thế Hạo kiếm cũng phá đất bay theo Bộ Kinh Vân. Hoàn Thành từ đâu lao ra chặn lại. Bộ Kinh Vân, ta phải đòi nợ cho sư đệ ta. Được, ta sẽ thanh toàn cho ngươi. Đao kiếm trong tay Bộ Kinh Vân phát ra khí thế vô địch. Hoàn Thánh Nhất Tâm vừa nhìn thấy đã biết không thể ngăn nổi. Chưa kịp hối hận đã hồn lìa khỏi xác. Bất ngờ mặt đất nổ tung, cả hòn đảo rung lên như động đất. Chạy mau, Kinh Vân đi thôi. Từng làn khói đen bốc lên che kín bầu trời. Khói này đến từ đâu? Khói nồng ấy đến từ lửa xanh lam lục hỏa do Hỏa Võ môn phóng đốt. Lúc này do gió mạnh lên nên lửa mới nhanh chóng lan ra mọi ngóc ngách trên đảo. Giờ đây Vô Thần Tuyệt Công đã chìm trong biển lửa. Dù Tuyệt Tâm không diệt được đám hỏa căn Trung Nguyên thì cũng khó sống sót, bệ hạ cứ yên tâm. Bỗng trong đám lửa đỏ ngập trời có một bóng người phóng ra. Bắn, hiệu lệnh vang lên, hàng hà mũi tên lao đến chặn kẻ đột kích. Tên bắn như mưa nhưng người này vận kình xoay chuyển gấp, hết thảy các mũi tên đều bị văng đi hết. Thế tới hùng hổ, người này phá thủng 2 chiếc thuyền trước mặt ngay tức thì, rồi trực chỉ lao tới chỗ Thiên Hoàng. Hừ, thì ra tất cả mọi việc là do Thiên Hoàng nhà ngươi sắp bày, hôm nay ta sẽ đích thân giải quyết ngươi. Người này chẳng ai khác chính là Quyền Đạo Thần, ông ta trên người không ít bộ phận đã bị cháy khét, nhưng so với những giày vò ở quyền phần thì chẳng thấm vào đâu. Hỏa Lang liền phóng liệt hỏa thần lôi ngăn cản Quyền Đạo Thần. Bệ hạ, để thuộc hạ cản đường, bệ hạ hãy đi trước đi. Đừng hòng chạy, nói là thế nhưng Quyền Đạo Thần đâu dễ buông tha cho Thiên Hoàng. Lão thất phu, ngươi tưởng có thể điều khiển tất cả mọi người à? Ta thề sẽ cùng chết với ngươi. Với sức ngươi à? Huỳnh hoang khoác lác. 2 quyền của Quyền Đạo Thần tấn công như rời non lấp biển liên tiếp không ngừng, nhưng Thiên Hoàng vẫn có thể 2 tay chắp sau lưng ung dung như không. Không hay rồi, Thiên Hoàng. Sao, người bị đánh văng đi là Quyền Đạo Thần? Không sai, chính Quyền Đạo Thần lại bị đánh văng sang chiếc thuyền cạnh bên, đủ thấy sức mạnh đánh bật Quyền Đạo Thần đi mạnh đến chừng nào. Vừa chạm sàn khoang thuyền, Quyền Đạo Thần lập tức nhảy phỗng lên. Chưa đứng vững người Quyền Đạo Thần phát ra tiếng răng rắc liên tục. Tiếp đó thân thể như không có giá trông đỡ, cơ thịt từ từ mềm lõm vào. Sau cùng cả khối thịt đổ sầm xuống. Đây chẳng phải là tuyệt học chỉ có trong truyền thuyết Đông Doanh, Tỏa Thiên Tuyệt Thủ sao? Không ngờ Thiên Hoàng chiêu mộ không ít người hộ vệ chỉ là để che giấu thực lực. Ông ta vốn không cần cao thủ bảo vệ, bản thân ông ta đã là cao thủ của cao thủ rồi. Lúc này Thiên Hoàng đã ung dung ngồi trên một con thuyền khác uống rượu. Xem ra khi nãy giết Quyền Đạo Thần ông ta chẳng hề hao tổn công lực. Và lại còn dương dương tự đắc nhìn một vật để trên bàn. Đây là khúc xương vỡ của Quyền Đạo Thần. Lần này xương vỡ ra còn nhỏ hơn cả lần trước, xem ra công lực của lão phu lại tiến bộ nữa rồi. Mối lo đã được dẹp bỏ tất cả, thời cơ đã chín mùi, các con của trẫm cũng phải hành động rồi hơ. Quay trở lại chuyện ở Trung Nguyên. Chúng ta hãy cược một ván, nếu ngươi thua thì theo ta 1 năm, còn nếu ngươi thắng ta chừa cho ngươi đường sống. Cách cược rất đơn giản, chỉ cần ngươi đoán xem rốt cuộc ta là nam hay nữ. Được, bổn thiếu gia sẽ cược với ngươi 1 ván. Hay quá. Chủ nhân, xin đừng, tôi phục dịch ngài bấy nhiêu năm không có công cũng có lao. Vậy chứ ta giữ lại tấm thân xương sầu của ngươi làm gì? Đồ ngu, ngươi tưởng ta sẽ vì ngươi mà từ bỏ tiểu tử anh Tuấn này sao? Đừng quên trước kia ta cũng từng vì ngươi mà giết kẻ bên cạnh ta. Ngươi là đồ quái vật. Được rồi, hảo ca ca của ta mau đoán đi. Ô, tên này có thể vận khăn thành đao, giết người trong lúc nhếch miệng cười, thủ pháp tàn nhẫn mà công lực cũng cực cao. Y tùy tiện giết chết gã đàn ông đó cũng đủ biết y nhận định mình sẽ đoán sai. Trên thế gian có một loài âm dương thân, không biết 14 đời tổ tông bọn họ làm chuyện oan nghiệt gì mà báo ứng lên đầu con cháu, nên mới sinh ra dị chủng bất nam bất nữ như vậy.
Nếu ngươi cho rằng bổn thiếu gia đoán sai thì tại sao không cởi hết y phục đối chứng? Hả? Tên tiểu tử thúi, ngươi dám vô lễ với chủ nhân ta. Cầm miệng, đã cược thua thì phải chịu thua, hôm nay ta thua rồi, chừa cho tiểu tử này một con đường sống đi. Nhưng ngươi vẫn không thể đi. Ngươi dường như đã không giữ lời. Sao hả? Ta chỉ nói nếu ngươi thắng thì sẽ cho ngươi một con đường sống chứ đâu có nói sẽ không bắt sống ngươi. Quái nhân vừa dứt câu cả đám tùy tùng đồng loạt xông lên. Đoạn Lãng sớm liệu sẽ có chuyện này lập tức vận kiếm chống đỡ, đây chính là một thức trong Nhật thực kiếm pháp, Hỏa Lân Nhật thực. Lợi hại quá, đám người này ai nấy đều có thân pháp tuyệt diệu, có thể xông qua lưới kiếm của mình. Hay là nên lui thì hay hơn. Nghĩ rồi Đoạn Lãng tung người phá cửa mà ra. Chạy đi đâu? Được, lần này ta sẽ lấy máu đám nô tài các ngươi ra tế đoạn mạch kiếm khí mới luyện thành của ta. Đoạn Lãng nội lực vừa thổ ra một bó kình lực dung hợp đoạn mạch kiếm khí và kiếm kình của Hỏa Lân kiếm như hỏa lôi bắn ra. Xem chừng oai lực còn hơn cả đoạn mạch kiếm khí của kiếm ma. Không kịp đề phòng, hai trong đám cao thủ này bị trúng chiêu văng ra khỏi nhà. Đoạn Lãng thừa cơ hội nhảy ra sau nhà, rồi chạy thẳng tới vách núi phía sau. Mũi kiếm chĩa ra, kiếm khí bắn ra làm băng tuyết trên núi tan chảy. Đám người đang muốn đuổi theo vào cửa động thì băng tuyết sụp đổ xuống. Tiểu tử này tuy chạy thoát nhưng bị giam trong núi băng chết là cái chắc. Chưa hẳn, kiếm pháp của hắn ta kỳ dị cổ quái quá, hơn nữa đừng quên trong tay hắn còn có Hỏa Lân kiếm. Tại sao trong núi băng lại có người? Rốt cuộc là ai vậy? Đoạn Lãng dùng Hỏa Lân kiếm mở đường, lúc sắp tới gần bỗng phát hiện một người mà gương mặt vẫn còn nguyên nét chau mày khó chịu. Bất ngờ lớp băng bao phủ người này vỡ ra, Đoạn Lãng vội dùng tay đỡ lấy. Người này hình như tim vẫn còn đập. Nhịp tim đập tuy chậm nhưng mạnh và đều, đây là loại cầm tức đại pháp, người này là siêu cấp cao thủ. Bỗng nhiên Đoạn Lãng cảm thấy khí tức trong người bị nhịp tim của quái nhân tác động, ngực bắt đầu ấm ức khó chịu. Ông ta vẫn chưa chết. Tiểu huynh đệ, xem cách ăn mặc của ngươi tựa như là người trong giang hồ. Trong tay ngươi là Hỏa Lân kiếm. Là ai đang nói chuyện? Ánh mắt ngươi có thần, thích hợp luyện võ công, ngươi có muốn trở thành đệ nhất cao thủ không? Trong này cách biệt với thế giới bên ngoài sao lại có tiếng người? Không lẽ là một trấn nhỏ gần thôn Phụng Khê? Trung Hoa Các, từ sau lần Tuyệt Vô Thần tấn công Trung Nguyên, các nguyên lão dựng lại khách sạn tiếp tục kinh doanh đợi Vô Danh trở về. Tối nay lại có nhiều khách lạ hơn thường ngày. Càn Khôn Bát Tinh. Xin chào khách quan, loại nữ nhi hồng thượng hạng mà ngài yêu cầu tới rồi đây. Ô, có thật là loại nữ nhi hồng ngon nhất không? Ha, Trung Hoa Các chúng tôi trước giờ chưa làm ăn gian dối bao giờ. Đảm bảo đây là loại ngon nhất. Vậy thì phải thử trước cái đã. Giảo La Sát nói rồi liền thổ kình vận khăn thành đao đâm thẳng vào tim Càn Khôn Bát Tinh. Tên cẩu nô tài ngươi mau thay ta nếm rượu đi. Ha, tuân lệnh. Quả nhiên là rượu ngon chẳng hề phô trương chút nào. Kẻ nào dám xông vào quậy phá Trung Hoa Các? Xin chào các vị, để tại hạ tự giới thiệu trước vậy. Tại hạ là trưởng tử của Thiên Hoàng Đại Đông Doanh, ngoại hiệu Thiết Thế Thần Sát. Vũ khí sở trường của ta là cây thăng sắt này, lần này bổn thần sát tới đây là để giết người. Còn ai lên nữa không? Lúc này nghe tiếng hỗn loạn Độc Cô Minh liền chạy ra. Sau khi Hùng Bá chết đi, Độc Cô Minh nhận thấy rằng đây là lúc chấn hưng Vô Song Thành nên quay về chiêu binh mãi mã chờ thời. Độc Cô Mộng do không chiếm được cảm tình của Nhiếp Phong nên quay trở về Cổ Thành hiệp trợ đại ca, ai ngờ Vô Song Thành chưa hồi phục mà thảm cảnh lại tới. Người tới ra tay hiểm độc, đám môn hạ đồng loạt ùa lên. Người này sử dụng cây thang sắt dài ngoằng nhưng rất linh hoạt, thoát cây đã khống chế hết đám lâu la. Độc Cô Minh lao lên nhưng không thể cứu nổi một người nào. Thiết Thế quét qua hàng chục cái đầu đồng loạt lìa người, quả là một thứ võ công cực kỳ tàn nhẫn. Còn ai muốn lên nạp mạng? Muội mau đi đi. Ca không muốn vì muội mà phân tâm, muội mau đi đi. Không sai, tiểu thư nên cùng đám phụ nữ trẻ con chạy ra sau núi đi. Độc Cô Mộng vâng lời chạy về phía sau núi. Sát Long Cầu Đảo, nghe nói chiêu này mạnh nhất trong Giáng Long Thần Cước, Chí Cương Chí Dương, hôm nay thật sự được đại khai nhãn giới rồi. Được, vậy thì chuẩn bị nếm chiêu này của bổn thiếu gia đi. Độc Cô Minh hét lên, cước kình bộc phát, cước ảnh như một con mãnh long dương vuốt nhe nanh bổ vào thần sát. Trông cũng có dáng dấp lắm. Đáng tiếc người sát long không phải là ngươi mà là ta. Thần sát nhắm đúng thế tới thằng sát vừa dừng đã chỏng lấy toàn thân thần long. Sao hắn ta có thể ức chế được thần long? Thần sát tức thì tu thang lại, thần long bị đứt lìa thành từng đoạn. Ha, còn nói cái gì mà Sát Long Cầu Đảo, đúng là hữu danh vô thực. Chân bị cắt nát, mắt thấy đối thủ võ công kỳ dị, Độc Cô Minh biết đám thuộc hạ ở lại sẽ chỉ hy sinh vô ích nên cất tiếng gọi, tất cả mau chạy đi. Chạy,
hôm nay một con chó cũng không được chạy thoát. Dứt lời Độc Cô Minh đã hồn lìa khỏi xác. Kỳ lạ, mặt trời đã lên cao mà sao Trung Hoa Các vẫn chưa mở cửa. Hi hi, để mọi người đợi lâu thành thật xin lỗi. Xin mời vào. Tại sao người mở cửa không phải là trưởng quỹ mà là một tên tiểu tử lạ hoắc? Các vị khách quan có điều không biết rồi, đám người trưởng quỹ đã giả nua cáo lão về quê cả rồi, Trung Hoa Các từ nay sẽ do nô gia coi sóc. Để chúc mừng ngày khai trương tiệm mới hôm nay trà nước phục vụ miễn phí. Đám khách đến người nào người nấy mặt mày hoảng hốt bỏ chạy tán loạn. Được phục vụ miễn phí mà sao bọn họ chạy nhanh dữ vậy? Chủ nhân, tìm khắp nơi mà không thấy kiếm thần, tính sao bây giờ? Đừng vội, chúng ta cứ đợi thêm 2 ngày nữa y sớm muộn sẽ quay về đây thôi. Trước khi Bộ Kinh Vân đi sang Đông Doanh từng ám thị nhờ kiếm thần chăm sóc Sở Sở, nên kiếm thần thường hay lui tới Bộ Gia thôn. Nhưng nhìn thấy Sở Sở bụng mang dạ chửa, nghĩ tới những việc mình làm khi chúng xả tâm ấn, kiếm thần hổ thẹn vô cùng. Tự cảm thấy không còn mặt mũi gặp Sở Sở, kiếm thần chỉ còn cách thuê một căn nhà ở gần ngấm ngầm bảo vệ. Bên ngoài hoàng thành xuất hiện 4 người, đó là Hoàng đế, Long Vương, Phụng Vũ và Nhan Doanh. Chỉ thấy 4 người áo nhuộm bụi, đường mặt mày hốc hác, cho thấy mới trải qua ngàn dặm gian khổ mới trở về được. Rốt cuộc bọn người này làm sao có thể thoát khỏi biển lửa ở Vô Thần Tuyệt Cung và tai mắt của Thiên Hoàng. Hoàng đế xuất hiện, cửa thành lập tức mở rộng. Một đám văn võ bá quan hay tin tức tốc ra nghênh tiếp. Nhưng Long Vương và Phụng Vũ do đề phòng trong cung vẫn còn nội gián nên luôn ở cạnh Hoàng đế. Vừa về đến Hoàng cung, Hoàng đế sắp xếp cho Nhan Doanh xong thì cũng không nghỉ ngơi. Do lo sợ đại quân của Thiên Hoàng thừa thế xâm nhập, Hoàng đế chuyển cho các tướng lĩnh tăng cường phòng bị biên giới và điều động binh mã bảo vệ Hoàng cung. Tiếp đó triệu kiến thập đại thị vệ, hy vọng có thể biết được tình hình của Võ Lâm. Khải bẩm bệ hạ, từ sau khi Vô Danh đi Đông Doanh Võ Lâm Trung Nguyên đã xảy ra hàng loạt vụ tắm máu. Bị hại đầu tiên là Bái Kiếm Sơn Trang, Kiếm Ma và Kiếm Bần. Gần đây cả Vô Song Thành cũng bị tiêu diệt, Độc Cô Minh đầu mình lìa 2 nơi. Vậy Trung Hoa Các có xảy ra chuyện gì không? Có tin gì của chủ nhân ta không? Xin thứ lỗi, chẳng hề có tin tức gì của lệnh chủ nhân cả. Chủ nhân lúc ở Vô Thần Tuyệt Cung đã mất liên lạc với chúng ta, không lẽ đã? Còn về Trung Hoa Các, nghe nói các nguyên lão đều bị giết chết trong một đêm. Ô, họ đều là cao thủ sao lại có thể như thế? Vậy là thần thánh phương nào? Chúng thần bất tài, kẻ địch hành hung cực kỳ bí ẩn, nhưng thủ pháp đều là cắt lấy thủ cấp, tin chắc cùng do một bọn làm. Hào kiệt Võ Lâm liên tục bị hại, ắt hẳn là do đại quân của Thiên Hoàng đã xâm nhập, xem ra trận đại chiến này không thể tránh khỏi. 2 tháng sau, Hoàng đế dự đoán quả không sai, cờ của Thiên Hoàng đã xuất hiện tại Trung Nguyên. Nhưng Hoàng đế không ngờ được, lần này lại chính do Thiên Hoàng đích thân thống lĩnh. Còn thiết thế thần sát, Giảo La Sát và trung tâm tử sĩ cung nghênh Phụ Hoàng giá lâm. Phụ Hoàng, con và đại ca đã đánh cho tan tác các thế lực bất lợi với người. Chỉ còn lại một lũ chuột nhắt còn đang trốn chạy, tin chắc sẽ không gây chướng ngại cho đại sự của Phụ Hoàng. Làm tốt lắm. Sao, Thiên Hoàng đã dẫn bộ hạ vào Trung Nguyên? Dạ phải. Ông ta có bao nhiêu người? Có khoảng 100 tinh anh. Chỉ dẫn theo 100 người, chẳng lẽ ông ta có mưu đồ gì khác? Bọn họ chẳng tiến thẳng về Hoàng Thành mà tiến về phía Nam. Thoáng nghe đám người Thiên Hoàng di chuyển về phía Nam, Hoàng đế trong lòng dậy lên dự cảm chẳng lành. Thiên Hoàng không đi tới đây là vì... Nhưng nơi này không ai biết trừ ta, là Tào Công Công. Chỉ thấy cuối mật đạo là linh vị của 3 đời Tiên Hoàng. Bên dưới linh vị có một cuộn thủ quyền, Hoàng đế do dự cầm lấy thủ quyền. Nhìn vẻ mặt của Hoàng đế bên trong thủ quyền tựa như là một bí mật kinh người, ông ta rất muốn quên nó, không muốn đối mặt với nó. Vậy mà phải mở ra xem. Thì ra đó là bản đồ của đất Thần Châu. Bóng tối không bờ bến, sự vật im lặng. Trong bóng tối phát ra tiếng động khẽ, một đốm lửa từ từ xua tan bóng tối mù mịt, ánh sáng dọi lên một gương mặt. Người này khí độ bất phàm, người này sao lại là Vô Danh, ông ta không phải đã sớm đầu lìa khỏi cổ rồi sao? Trong bóng đêm chỉ có tiếng lửa trao động. Vô Danh nhìn kỹ đám lửa chợt chập chờn gấp, tựa như có từng chiêu tuyệt thế kiếm pháp đang được thi triển ra. Lửa đang nhảy múa, rõ ràng là có gió, sao không nghe tiếng gió? Bỗng nhiên Vô Danh búng ngón tay, lửa liền như tên bắn đi. Không có tiếng động, chỉ có ánh sáng lóe ra, các đốm lửa ngay tức khắc bị chém ra tan tành. Kiếm như tâm tĩnh, tâm như kiếm tĩnh, kiếm tâm vô thanh, tâm kiếm vô định. Tốt, sử kiếm không hề có tiếng động. Đây là cảnh giới người dùng kiếm suốt đời theo đuổi. Trong cảnh giới tĩnh, con không còn là chính mình mà là người thứ nhất, nên có thể nhìn sự vô bờ bến của kiếm đạo. Đồ nhi đa tạ sư phụ. Công lực của ta vẫn chưa phục hồi, cũng may nhờ con đã khổ luyện có tiến bộ. Hơn nữa còn sáng tạo ra kiếm pháp của riêng mình. Đây có lẽ là phúc của Thần Châu,
mối nguy lần này của Thần Châu đều trông vào con, đi đi. Được. Vách tường sụp xuống, một bóng người quen thuộc dần hiện ra. Chủ nhân, đồ đi mới này tư chất cao hơn Kiếm Thần nhiều. Nếu lúc đầu cậu ta không mang nhiều thù hận thì ta đã thu nhận lâu rồi. Nhưng cuối cùng chủ nhân đã thu nhận cậu ta. Có lẽ chuyến này cậu ta đi là để bồi thường lại những gì cậu ta đã gây ra. Rốt cuộc cậu ta đã tiến triển tới mức nào? Không biết, ngay cả ta cũng không thể đoán biết, có lẽ chính vì vậy mà ta hy vọng vào cậu ta. Một cao thủ cắm hoa rất có thể là người đủ sức trải gấm hoa cho con đường tương lai của mình. Thiên Hoàng không chỉ là cao thủ kỳ nghị mà còn là cao thủ cắm hoa. Nhưng thủ pháp cắm hoa của ông ta lần này rất kỳ quái. Đầu tiên ông ta lấy nhánh mai Trung Quốc tước bỏ hoa làm sườn rồi gắn hoa anh đào đông doanh lên. Hành vi lấy anh đào thế mai này tượng trưng cho dã tâm lấy đông doanh thế Thần Châu. Ngoài ra bố cục và cách phối màu thậm chí động tác đều rất hoàn mỹ. Cuối cùng đã cắm xong, hoa đào đang cười ngạo nghễ trên cành mai, chiều này có thể đặt tên là Di Hoa Tiếp Mộc khiến người ta nhìn mà phát sợ. Thiên Hoàng không những trí tuệ hơn người, võ công trác tuyệt, bản lĩnh quản lý thời gian không hề sai sót. Ngoài ra bố cục và cách phối màu thậm chí từng động tác đều thật hoàn mỹ. Bệ hạ, mời. Chỉ thấy nơi Thiên Hoàng cần đến lại là Lạc Sơn Đại Phật. Bệ hạ, bí mật mà bệ hạ cần được cất giấu ở đây. Theo địa đồ nơi đầu rồng chỉ vào là bên trong núi này. Nghe nói muốn vào Đại Phật Sơn thì buộc phải qua động Lăng Vân. Vậy thì một nửa theo trẫm vào còn một nửa đứng canh, ai có ý tiếp cận giết không tha. Còn đi bao lâu nữa? Sao càng đi càng nóng vậy? Xin cố nhẫn nại thêm chút nữa. Nghe nói có một con hỏa kỳ lân trấn giữ, tôi sau khi xem trộm được bản địa đồ cũng đã vào 3-4 lần. Đáng tiếc mỗi lần vào đến đây đều không thể tiến sâu thêm nữa. Các ngài đã có gì để đối phó với con hỏa kỳ lân chưa? Muốn thu phục nó có gì khó? Bỗng có một tiếng gầm ghê rợn phát ra, tiếp sau đó là một quầng lửa đỏ chói mắt nhắm thẳng vào người của công công. Bệ hạ cẩn thận. Hỏa lang đã sớm có chuẩn bị, tức thì lấy khiên ngự hỏa độc môn của hỏa võ môn ra che lửa. Công công thì không được may mắn như vậy, trong phút chốc đã cháy thành than. Cha người xem kìa. Theo hướng tay chỉ đám người nhìn thấy một con dị thú khắp người phát ra lửa đỏ. Hỏa kỳ lân xuất hiện, mọi người đều kinh hãi, ai cũng không khỏi liếc mắt sang người bên cạnh. Chỉ thấy người này sau khi thấy hỏa kỳ lân thì toàn thân máu nóng sôi sục. Nhìn kỹ lại hóa ra người này là Nhiếp Phong. Nhiếp Phong lại xuất hiện, nhưng tại sao anh ta lại đi cùng Thiên Hoàng? Dã tâm xâm chiếm Trung Nguyên của Thiên Hoàng đã quá rõ, nhưng chuyến này Thiên Hoàng đích thân tới đây vì một bí mật đáng sợ hơn rất nhiều. To be continued.